Bạn có tin chúng ta có kiếp trước không? Như bạn cũng biết, trẻ con chúng có thể nhìn thấy những thứ mà người lớn không thể thấy. Và đôi khi có một vài trường hợp còn nhớ được cả kiếp trước của mình. Một ví dụ thực tế như trường hợp sau đây được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Courtney. Cô cho biết đứa con gái út của cô, Maisie, hay nói về một câu chuyện mà so với độ tuổi con bé, cô Courtney không nghĩ rằng nó có thể tưởng tượng ra được, bởi những từ ngữ con bé đang nói đã ngoài sức tưởng tượng của cô. Một đêm nọ, con bé lại bắt đầu đề cập đến những câu chuyện đó. How many kids do you have? 4. You have 3? I have 4. How? You, Legacy, Lolo, and Adrian. But you don't have 4 kids. Why? Don't. Why not? You just don't, because I don't live with you Where do you live? in Sand Springs. In Sand Springs? Yep, With who? my grandfather. Well, when you go to bed, you're here. So, you live I with know me. because I stayed the night. You stayed the night with me? Yeah, I stayed the night every night. Because Where? at your house. Because my grandfather died. When did your grandfather die? Well, since our house is bleeding everywhere, inside of it, remember, our house is on the street, remember, on the street? Your house on the street bleeds? No, my house. My mom, she climbed up it. She turned into a monster. And she died. So now she's dead. Your mom's dead? Yeah. My grandfather and my mom. So now I live with you, What's your name? Angelie. Angelie Gracie died. Who's Anjali? Me. That's why you have 3 kids. Đôi mắt con bé chứa đựng đầy sự hồn nhiên ở đó, nhưng miệng lại nói ra những điều không tưởng. Lúc bấy giờ, Maisie bắt đầu câu chuyện bằng một câu hỏi: cô có mấy đứa con? Khi đó cô Courtney trả lời là 4. Thì con bé nói không, cô chỉ có 3 thôi. Và sau đó những gì con bé đã nói khiến cho người nghe càng thêm tò mò. Và trong sự tò mò đó là một cảm giác rờn rợn. Well, since our house is bleeding everywhere, inside of it, my mom, she climbed up it. She turned into a monster. And she died. Con bé luôn nói về những điều gỡ, sự chết chóc và máu me. Nhưng điều kỳ lạ là cô Courtney không biết từ đâu Maisie lại có thể nghĩ ra cái tên Angelie Radai như thế. What's your name? Angelie. Angelie Gracie died. Who's Anjali? Me. Và có một sự trùng hợp đến rợn người. Đó là khi bạn dùng Google và tìm kiếm cái tên Angelie Radai, thì hóa ra đây không phải là một cái tên ngẫu nhiên mà Maisie đã đề cập đến. Angelie Grace sống tại St. Andreas đã mất ngày 23 tháng 10 năm 2021. Nguyên nhân cái chết vẫn chưa thể xác định. Người thì cho rằng cô chết vì tai nạn, còn người thì tin rằng Angelie đã bị sát hại bởi chính mẹ ruột của mình, mà theo lời Maisie nói, bà ta đã biến thành một con quái vật. My mom, she climbed up it. She turned into a monster. Rất có thể đó là sự thật, nhưng ký ức về kiếp trước có thể đã bị lẫn lộn qua lời kể từ trí nhớ của một đứa bé. Trên thực tế, đây không phải là trường hợp nhớ về kiếp trước đầu tiên được biết đến. Ở Việt Nam, chúng ta đã từng ghi nhận một trường hợp tương tự xảy ra với một bé trai có tên là Bình. Bạn có thể tìm hiểu thêm trên Google. Và cũng giống như nhiều trường hợp nhớ về kiếp trước như Maisie, khi lớn lên, khả năng này không còn nữa. What's your name? Angelie. Angelie Gracie died. Who's Anjali? Me. Ippy đến từ trang TikTok SB Ippy đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái do chính tay cô quay lại.
Một đêm nọ, Ippy đang ghi hình những con mèo dễ thương của cô. Bất ngờ, một thứ gì đó ma quái đã vô tình lọt vào khung hình của Ippy như thế này. Khi đó một trong những con mèo của Ippy đi tới chui vào bức rèm rồi đột ngột quay lại để rồi biến mất như thế. Mình đã xem đi xem lại đoạn phim này nhưng càng khó hiểu hơn khi mình đã làm đoạn phim sáng hơn một chút để có thể nhìn rõ hơn. Nhưng thật khó để tìm ra lời giải thích làm sao con mèo kia lại có thể biến mất được như thế. Và cho đến thời điểm hiện tại trên trang cá nhân của Ippy vẫn không chia sẻ bất kỳ một đoạn phim kỳ lạ nào tương tự như thế. Vậy bạn có lời giải thích nào cho đoạn phim quái dị này không? Chó là một trong những loài động vật có thể cảm nhận và biết được ở đâu đang có sự hiện diện của ma quỷ nói riêng và của những thế lực siêu nhiên nói chung. Ví dụ như trường hợp này được chia sẻ bởi một người dùng YouTube có tên là David Stenberg. Anh cho biết con chó Bobby của anh luôn trong tình trạng căng thẳng mỗi khi đi qua phòng ngủ của anh như thế này. Astrid, what's going on? What is it, puppy? What is the fucking matter? What is the deal? What the fuck? Get in here. Get in here. Get in here. What is the deal? Astrid, you're freaking me out. Come here. Come on. David nói rằng cho dù anh có gọi nó đến mức nào đi chăng nữa, con chó vẫn cứ đứng đó không vào phòng anh. Get in here. What is the deal? Astrid, you're freaking me out. Come here. Come on. Những cử chỉ hành động khác lạ của Bobby khi đi đến phòng ngủ của anh là điều bất thường. David biết điều đó, nhưng anh không biết con chó đã nhìn thấy gì và điều quan trọng là anh cần phải làm gì để tình trạng này không xảy ra với Bobby nữa.